thập cẩm nhé. Ăn đi mang về. Ăn luôn. Chờ cô bán lên mấy rồi? Cô bán lên 6 rồi. Chè vỉa hè thành phố nhé. Đây là 42 này, 42 Võ Thị 6. Những ngày cô anh mở mấy giờ cô nhỉ? Từ mấy giờ? Tầm 12 rưỡi. 12 rưỡi đến 6 giờ. Đến 6 giờ chiều. Ngay về hè nha các bạn nha. Quán chè rất là ngon. Có 42 Võ Thị 6 này. Mấy cốc? Cá thôi. Gà rán này có bán ai? Chị không biết. Gà rán ở bên kia đấy ạ? Không có, buổi trưa này chưa không có. Con này gan không? Con này có người ăn đâu? Đắp. Cô này buông nó để trong sách. Có quay cái này cái cho đẹp. Tôi chè.